Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tự do bên trong. Tập 5. Tôi là ai nếu không phải suy nghĩ và cảm xúc? Trong tập trước, chúng ta đã nói về vô thường và sự nắm giữ. Qua lời giảng của Sogyal Rinpoche, ta thấy rằng khổ đau không chỉ đến từ mất mát, mà đến từ việc không chấp nhận sự thay đổi. Khi bắt đầu buông bớt những gì không thể giữ, một câu hỏi rất lớn xuất hiện. Nếu không còn bám vào những câu chuyện về bản thân, thì rốt cuộc tôi là ai? Sau khi nói về vô thường và sự nắm giữ, Sogyal Rinpoche, Lạt Ma Tây Tạng, bậc thầy Phật Pháp và người dành cả đời giảng dạy về con đường tỉnh thức, dẫn người nghe đi sâu hơn vào một câu hỏi rất căn bản, nhưng cũng rất dễ khiến con người bối rối. Nếu buông bớt sự bám chấp, nếu không còn giữ chặt những câu chuyện về bản thân, thì rốt cuộc tôi là ai? Theo Sogyal Rinpoche, đây không phải là một câu hỏi triết học để tranh luận, mà là một câu hỏi ai cũng phải đối diện, dù sớm hay muộn. Trong đời sống thường ngày, con người rất quen với việc đồng hóa mình với suy nghĩ và cảm xúc. Khi buồn, họ nói, tôi buồn. Khi giận, họ nói, tôi giận. Khi lo lắng, họ tin rằng tôi là người hay lo. Dần dần, họ bắt đầu tin rằng mình chính là dòng suy nghĩ không dứt trong đầu và mình chính là những cảm xúc lên xuống trong lòng. Sogyal Rinpoche nói rằng đây là một sự nhầm lẫn rất phổ biến, nhưng cũng rất tai hại, bởi vì suy nghĩ và cảm xúc luôn thay đổi, trong khi con người lại muốn có một cái gì đó ổn định để nương tựa. Ông nói, chúng ta tin rằng mình là câu chuyện đang kể trong đầu, nhưng đó chỉ là một câu chuyện. Theo Phật Pháp, suy nghĩ không phải là ta, cảm xúc cũng không phải là ta. Chúng là những hiện tượng xuất hiện rồi biến mất, giống như mây trôi trên bầu trời. Sogyal Rinpoche thường dùng những hình ảnh rất gần gũi để người nghe dễ hiểu. Ông nói rằng, suy nghĩ giống như tiếng nói vang lên trong phòng. Có tiếng nói, nhưng phòng không phải là tiếng nói. Cảm xúc giống như thời tiết thay đổi. Có mưa, có nắng, nhưng bầu trời không phải là mưa hay nắng. Vấn đề là con người quên mất bầu trời, mà chỉ chăm chăm nhìn vào mây. Một điều rất đổi mà Sogyal Rinpoche chỉ ra là con người thường bị kiệt sức không phải vì làm việc nhiều, mà vì sống quá nhiều trong đầu. Tâm liên tục phân tích, so sánh, đánh giá, hồi tưởng quá khứ, lo lắng tương lai. Và trong dòng chảy đó, con người hiếm khi dừng lại để tự hỏi, ai là người đang nghĩ? Theo Phật Pháp, khi con người không nhìn ra bản chất của suy nghĩ, họ sẽ bị nó kéo đi. Mỗi ý nghĩ xuất hiện đều có vẻ rất thật, rất quan trọng và cần phải được giải quyết ngay. Sogyal Rinpoche nói rằng, suy nghĩ có quyền lực rất lớn, nhưng chỉ khi chúng ta tin vào chúng. Ông kể rằng, trong quá trình tu tập, nhiều người đến gặp ông và nói rằng họ không thể thiền được vì trong đầu quá nhiều suy nghĩ. Nhưng theo ông, vấn đề không nằm ở chỗ có suy nghĩ hay không, mà nằm ở việc đồng hóa mình với suy nghĩ. Khi con người tin rằng tôi là những gì tôi nghĩ, thì mọi suy nghĩ đều trở thành một vấn đề cá nhân, và từ đó sinh ra căng thẳng, tự trách hoặc tự hào. Phật Pháp không dạy con người phải dừng suy nghĩ bằng ép buộc. Phật Pháp chỉ mới gọi một điều rất khác, nhìn thấy suy nghĩ như là suy nghĩ. Sogyal Rinpoche nhấn mạnh rằng, khi con người bắt đầu quan sát suy nghĩ, một điều lạ lùng xảy ra. Họ nhận ra rằng mình không phải là suy nghĩ. Bởi vì nếu có thể nhìn thấy suy nghĩ, thì rõ ràng có một cái gì đó đang nhìn. Và cái đang nhìn ấy không bị cuốn theo nội dung của suy nghĩ. Ông nói, ngay khoảnh khắc bạn thấy được suy nghĩ, bạn đã không còn bị nó điều khiển hoàn toàn. Tương tự như vậy với cảm xúc. Buồn, giận, lo lắng có thể xuất hiện rất mạnh, nhưng khi được nhìn bằng sự nhận biết, chúng bắt đầu mềm lại. Không phải vì bị đè nén, mà vì không còn bị đồng hóa. Theo Phật Pháp, khổ đau không đến từ việc có suy nghĩ hay cảm xúc, mà đến từ việc bám chặt vào chúng. Khi con người tin rằng, tôi là nỗi buồn này, thì nỗi buồn trở nên rất nặng.
khi họ tin rằng tôi là sự lo lắng này, thì lo lắng trở thành bản sắc. Sogyal Rinpoche nói rằng, con người đã quen sống như vậy quá lâu, đến mức quên rằng mình có một khả năng khác, khả năng lùi lại và nhìn. Khả năng đó không cần học thêm, không cần đạt được. Nó vốn đã có sẵn. Tập 5 của Tự do bên trong không đưa ra một định nghĩa mới về cái tôi. Nó chỉ gọi mở một cánh cửa. Có thể nào? Ta không phải là dòng suy nghĩ trong đầu, không phải là cảm xúc đang lên xuống, không phải là câu chuyện về quá khứ hay tương lai. Nếu vậy, thứ gì đang ở đó lặng lẽ nhìn mọi thứ diễn ra? Câu hỏi này sẽ dần hành trình đi sâu hơn vào bản chất của tâm. Trong tập tiếp theo, bận tâm hay sự nhận biết trong sáng là gì? Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.